Đây là một chiến lược mà gần như nó rất là dễ và nó thể hiện toàn bộ ở trên biểu đồ. Nó sẽ có những cái thời điểm nó báo những cái lệnh buy, những cái lệnh sell, và từ đó chúng ta có thể sử dụng để tổng kết và chúng ta sẽ đưa ra quyết định cho chúng ta là chúng ta có nên mua hay chúng ta có nên bán ở trong giai đoạn đó hay không. Rất là dễ. Chào mừng các bạn quay trở lại Em Invest, mình là Minh. Và trong video ngày hôm trước đã có một video mình giới thiệu cho bạn về chỉ báo Super Trend. Và đây là một cái chỉ báo nó khá là hữu dụng khi nó giúp cho các bạn xác định điểm entry, nó xác định cho bạn điểm chốt lời, và nó có thể giúp cho bạn gồng cái lệnh đấy đến cái mức chốt lời là nó xa nhất. Và trong cái video đó thì mình đã giới thiệu cho các bạn một cái chiến lược khi mà sử dụng giới Super Trend. Tuy nhiên đây là một cái chỉ báo mình đã nói nó rất là tốt. Vậy nên ở trong ngày hôm nay mình muốn dành thời gian để giới thiệu cho các bạn một cái chiến lược nữa mà sử dụng Super Trend này. Và đối với cái chiến lược này mình cho rằng cái tỷ lệ chiến thắng của nó còn cao hơn rất là nhiều so với cái chiến lược trước mà sử dụng với chỉ báo Super Trend. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu video của chúng ta ngày hôm nay. Và trước khi chúng ta tiếp tục cái nội dung của video của chúng ta ngày hôm nay, nếu các bạn là những trader mới ở trên thị trường và bạn đang cần tìm một nơi để các bạn cập nhật thêm những tin tức, những cái tín hiệu về thị trường vàng, thị trường Bitcoin và những cái cặp chỉ số ví dụ US 30, các bạn để tham gia ở trong nhóm Em Invest Private cùng với mình. Đây là một nhóm hoàn toàn miễn phí, và để tham gia thì bạn thể vào trong cái phần mô tả dưới bất cứ cái video nào của mình. Bạn bấm vào cái phần form đăng ký nhóm hỗ trợ trader mới miễn phí, hoặc có thể nhắn tin cho mình qua số Zalo vào 0969 156969. Bên cạnh đó, nếu bạn quan tâm về những khóa học của mình về phân tích trade vàng cũng như các loại tiền tệ thì bạn có thể bấm vào cái đường link là eminvest.vn/online. Và những cái thông tin khác về những người bạn của mình, ví dụ như app tổng hợp tín hiệu về vàng, dầu US 30 thì bạn có thể tham khảo và tìm thấy được ở dưới cái phần mô tả. Và để tiếp tục thì chúng ta sẽ đi đến những cái nội dung chính của video của chúng ta ngày hôm nay. Đối với cái chi tiết về hướng dẫn sử dụng cũng như là cài đặt Super Trend thì mình đã có cái video trước rồi. Nếu các bạn chưa nắm rõ về Super Trend thì bạn hoàn toàn để xem lại ở theo cái phần link ở trong phần mô tả, hoặc bạn để scan cái mã QR code ở trên màn hình để có thể dẫn đến cái video một cách nhanh hơn và chính xác hơn. Còn trong video ngày hôm nay mình nhắc lại, mình sẽ không dành thời gian về những cái phần cơ bản đó nữa, mà mình muốn dành thời gian là để áp dụng cái chiến lược ngày hôm nay trong thực tế nó sẽ như thế nào. Thay vì sử dụng Super Trend kết hợp với chỉ báo khác thì ở trong cái chiến lược ngày hôm nay mình sẽ sử dụng hai cái đường Super Trend nó lồng với nhau để nó tăng gấp đôi cái sức mạnh của cái chỉ báo này. Và trước tiên các bạn hãy đến với cái phần cài đặt của hai cái chỉ báo này. Ở đây thì chúng ta sẽ có cái đường Super Trend thứ nhất. Cái mục input thì chúng ta sẽ để cái phần ATR multiplier từ 3 sẽ chuyển thành 10. Và sang cái phần style thì nó sẽ tất cả những cái phần mà có chữ là buy và sell đi. Còn đối với phần Super Trend thứ hai thì chúng ta sẽ có những cái cài đặt như sau. Đấy là những cái phần thông số về thiết lập thì chúng ta sẽ giữ nguyên. Ở phần style thì các bạn sẽ tắt cái phần uptrend highlighter và phần downtrend highlighter. Và như vậy thì mình đã hoàn tất cái việc cài đặt hai cái chỉ báo này. Và nếu các bạn có cái vướng mắc khi các bạn cài đặt những cái chỉ báo này thì các bạn cứ nhắn với mình qua số Zalo là 0969 156969 thì mình sẽ giúp các bạn cài chỉ báo này cả ở trên điện thoại và cả ở trên máy tính. Và tất cả những cái chỉ báo này đều là miễn phí và nó không phải thu phí khi các bạn sử dụng những cái chỉ báo này. Và sau đây thì mình sẽ giải thích cho các bạn chi tiết về cái chiến thuật này. Như ở đây các bạn để thấy đây là hai cái đường Super Trend, và cái đường Super Trend thứ nhất chính là cái đường mà thể hiện cái xu hướng lớn hay là cái xu hướng dài hạn của thị trường. Và ở đây nếu như giá nó nằm trên đường Super Trend này thì chứng tỏ rằng cái xu hướng chính của thị trường là một xu hướng tăng. Chính vì thế thì các bạn sẽ nên tìm kiếm một cái lệnh buy trong cái giai đoạn này. Và ngược lại, nếu như giá nằm dưới cái đường Super Trend này thì xu hướng sẽ là một cái xu hướng giảm, và điều chúng ta cần làm ngược lại, chúng ta sẽ đi tìm kiếm một cái lệnh bán ở trong cái giai đoạn đó. Và đối với cái đường Super Trend thứ hai thì đây là một cái đường thể hiện xu hướng ngắn hạn, và cái đường Super Trend này sẽ giúp cho các bạn tìm kiếm cái điểm vào lệnh, cái điểm stop loss cũng như là cái điểm chốt lời của bạn một cách nó chính xác, một cách nó an toàn. Và chúng ta sẽ có những quy tắc để chúng ta sẽ vào những cái lệnh buy và những cái lệnh sell cụ thể nó sẽ như sau. Đối với cái lệnh mua chúng ta sẽ cần cái điều đầu tiên là giá nằm ở trên cái đường Super Trend lớn. Thứ hai đấy là cái chỉ báo buy nó xuất hiện ở trong cái đường Super Trend nhỏ. Ở đây mình có thể giải thích cho các bạn, đấy chính là khi mà giá nằm ở trên đường Super Trend lớn thì điều này chứng tỏ rằng cái xu hướng chính của thị trường là một cái xu hướng tăng. Và tiếp theo đó thì chúng ta sẽ quan sát cái xu hướng ngắn hạn bằng cách sử dụng cái đường Super Trend nhỏ. Nếu như ở đây giá nó phá vỡ cái cạnh trên của Super Trend nhỏ thì khi đó xu hướng ngắn hạn đã chuyển từ xu hướng giảm thành xu hướng tăng. Và chỉ báo Super Trend ở trong khung thời gian nhỏ nó sẽ cho chúng ta thấy đây là cái điểm chúng ta sẽ buy. Và đó là những nguyên tắc để cho có một cái điểm vào lệnh nó tương đối là đẹp. Vậy còn cái điểm mà dừng lỗ với cái điểm chốt lời thì nó cũng tương đối là dễ dàng với cái chiến lược này. Dừng lỗ thì mình sẽ đặt ngay phía dưới cái chỉ báo Super Trend nhỏ, và đấy là cái điểm dừng lỗ mà đã được tính toán từ trước để các bạn có thể tìm được một cái điểm dừng lỗ an toàn. Và đối với cái điểm TP thì các bạn có thể đặt TP theo những cái mức RR là cố định, hoặc là đặt tại những cái vùng hỗ trợ hoặc là những vùng kháng cự quan trọng.
Tuy nhiên, chưa hết, như mình đã nói, Super Trend là một công cụ rất là hoàn chỉnh nên mình muốn chia sẻ với các bạn một cách chốt lời nó tốt hơn nữa. Đường Super Trend nó đi tương đối là sát với cái đường giá. Chính vì thế, nếu như giá đi theo đúng cái nhận định của bạn thì khi đó bạn có thể dịch chuyển stop loss theo cái chỉ báo Super Trend ở trong cái giai đoạn đó. Và chúng ta có thể gồng đến khi mà giá nó cắt qua cái đường Super Trend. Lúc này cái xu hướng ở trong cái giai đoạn nhỏ đã chuyển từ tăng thành giảm, thế nên chúng ta sẽ chốt lời tại cái điểm đó. Và cũng khá là đơn giản, ngược lại với lệnh buy thì chúng ta sẽ có một lệnh sell và những nguyên tắc của lệnh sell nó sẽ tương ứng là như vậy. Thứ nhất là chúng ta sẽ cần giá nằm dưới đường Super Trend lớn. Thứ hai là chỉ báo sell nó xuất hiện ở trong cái giai đoạn của đường Super Trend nhỏ. Và tất cả những cái này mình muốn chia sẻ với các bạn. Đây là một chiến lược mà gần như nó rất là dễ và nó thể hiện toàn bộ ở trên biểu đồ. Nó sẽ có những cái thời điểm nó báo những cái lệnh buy, những cái lệnh sell, và từ đó chúng ta có thể sử dụng để tổng kết và chúng ta sẽ đưa ra quyết định cho chúng ta là chúng ta có nên mua hay chúng ta có nên bán ở trong giai đoạn đó hay không. Rất là dễ. Và đấy là cái nguyên tắc vào lệnh của cái chiến lược lần này, và mình sẽ đến với mọi người trong phần ví dụ để cho cùng có thể hiểu rõ hơn. Ở đây thì chúng ta sẽ đến với biểu đồ của vàng trong khung thời gian là M5. Ở đây thì nhìn vào biểu đồ các bạn thể thấy rằng giá đang có một xu hướng tăng khá là mạnh. Và đồng thời quan sát trên Super Trend thì các bạn thể thấy rằng cái đường giá đang nằm trên cái chỉ báo này. Và ở thời điểm này chúng ta sẽ tìm kiếm cái sự tiếp diễn xu hướng tăng ở trong khung thời gian nhỏ. Và khi đến cái thời điểm thích hợp chúng ta sẽ set up một cái lệnh buy. Và mình thấy rằng có một cây nến xanh khá là mạnh khi mà nó phá vỡ qua đường Super Trend màu đỏ. Đồng thời cái chỉ báo này xuất hiện một cái tín hiệu buy. Chính vì thế nên lúc này mình sẽ vào một cái lệnh tại cây nến xanh này. Stop loss sẽ đặt ở dưới cái chỉ báo Super Trend một chút, và các bạn hãy theo dõi cùng mình cái kết quả của nó sẽ như thế nào. Và cuối cùng thì giá nó cũng đã đi lên đúng như là cái dự đoán, và lúc này các bạn thể chốt lời luôn ở mức lợi nhuận là 1,5R, hoặc là gồng cái lệnh này đến khi mà nó chạm vào Super Trend thì các bạn sẽ chốt lời cái mức ít hơn là khoảng 0,5R. Tiếp tục ở trên đồ thị thì mình thấy có một cái tín hiệu vào lệnh nữa ngay tại khu vực này. Giá ở đây thì nó vẫn đang nằm ở trên cái đường Super Trend ở khung lớn và nó báo hiệu cho một cái xu hướng tăng đang diễn ra. Và các bạn để thấy rằng giá nó đã phá vỡ cái cạnh trên của Super Trend ở trong xu hướng nhỏ. Chính vì thế nên mình sẽ vào một cái lệnh mua ngay tại thời điểm này. Và stop loss sẽ ở dưới cái đường Super Trend, và cái kết quả thì mời các bạn hãy theo dõi cùng với mình. Ngay lập tức sau đó thì giá nó đã đi xuống gần chạm đến cái điểm stop loss. Tuy nhiên mình sẽ vẫn gồng cái lệnh này bởi vì mình tin vào cái chỉ báo này sẽ giúp cho mình gồng lệnh một cách nó tốt hơn. Và sau đó thì giá nó hơi chạm Super Trend và bật lên tương đối là mạnh. Và mình như đã nói mình sẽ thử gồng cái lệnh này để xem nó đi được bao nhiêu xa. Các bạn có thể thấy rằng giá nó đi lên rất là mạnh ở ngay sau đó. Đến lúc này thì các bạn thấy rằng giá đã chạm vào cái đường Super Trend và giá nó lại chưa đóng nến qua cái chỉ báo này. Thế nên theo nhận định lúc đấy của mình, cái xu hướng ngắn hạn nó vẫn là xu hướng tăng và nó thậm chí còn rất là mạnh. Nên là mình sẽ chỉ chốt một cái phần lợi nhuận để cho nó an toàn, và phần còn lại thì sẽ tiếp tục mình giữ để gồng xem giá nó đi đến đâu. Tiếp tục ngay sau đó thì giá nó bật lên đúng theo cái dự định của mình, và mình sẽ gồng cái lệnh này đến khi mà giá nó đóng hẳn qua cái đường Super Trend. Và đến lúc này thì mình đã chốt hết lệnh và đạt mức lợi nhuận rất là lớn như các bạn đã nhìn thấy trên màn hình. Đối với cái lệnh tiếp theo thì lúc này các bạn có thể dễ dàng nhận ra rằng cái xu hướng chính lúc này là một xu hướng giảm khi mà giá đang nằm dưới đường Super Trend lớn. Tuy nhiên cái xu hướng ngắn hạn lại là đang một cái xu hướng tăng. Chính vì thế nên mình sẽ chờ đợi giá phá vỡ qua cái chỉ báo Super Trend và mình sẽ vào một cái lệnh sell trong thời điểm đó. Sau đó thì các bạn thể thấy rằng giá đã phá vỡ qua cái đường Super Trend bằng một cây nến đỏ rất là mạnh. Thế nên lúc này mình sẽ vào lệnh ngay tại cây nến này. Stop loss ở phía trên của đường Super Trend, và các bạn hãy cùng mình theo dõi cái kết quả của cái lệnh này. Sau đó thì giá nó đi xuống đúng như dự đoán, và nếu như bạn chốt lời theo tỷ lệ RR thì lệnh này mức lợi nhuận là mức 2R. Tuy nhiên nếu các bạn gồng theo Super Trend thì cái lệnh này giúp cho bạn có tỷ lệ lợi nhuận là 1R. Và như các bạn đã thấy thì mỗi một cái phương pháp chốt lệnh chốt theo tỷ lệ RR hay chốt theo Super Trend nó sẽ có những cái ưu và có những cái nhược điểm nó sẽ khác nhau. Tuy nhiên là theo quá trình phân tích của quá trình sử dụng của mình, Super Trend nó hỗ trợ rất là tốt cho việc các bạn gồng những cái lệnh đó nó đến xa hơn và đến mức các bạn take profit nó sẽ tốt hơn. Có thể những cái trường hợp như mình đã nói ở đây thì cái mức TP nó sẽ là mức TP ngắn khi các bạn gồng theo Super Trend, nhưng có những trường hợp khác khi mình đánh trong khung thời gian lớn, cái mức TP khi mà gồng theo Super Trend nó dài hơn rất là nhiều.
Vậy nên cái quan trọng ở đây không phải là cái việc là chúng ta sẽ đến cái đích chúng ta được bao nhiêu pip. Cái quan trọng của chúng ta như mình đã nói là đến những cái mức ví dụ như mức 1R, mức 2R, các bạn hoàn toàn mà để chốt bớt một phần lợi nhuận. Và để sau đó khi mà giá nó chạy theo super trend nó được bao nhiêu thì nó sẽ được, và cái phần đấy sẽ là một phần các bạn sẽ cảm thấy thoải mái hơn. Và đấy là cái lời khuyên của mình dành cho các bạn khi các bạn muốn gồng lời. Còn mình vẫn tin super trend này sẽ giúp cho chúng ta rất là nhiều trong việc dự đoán được xu hướng tăng, xu hướng giảm, xu hướng mạnh hay là xu hướng yếu, và giúp cho nó gồng lời nó rất là tốt. Và cái chiến lược sử dụng super trend này mình vẫn đánh giá cái tỷ lệ chiến thắng nó khá là cao, lên đến 80, 85, thậm chí 90% nếu các bạn áp dụng đúng những cái điều mình đã nói. Và ở phần cuối của video ngày hôm nay có một cái chiến lược nữa mình muốn chia sẻ với các bạn. Tuy nhiên là do thời lượng video có hạn nên mình sẽ đưa ra cái điều kiện của chiến lược đó trước, và rất là mong các bạn thể xem thử và backtest. Nếu còn thời gian trong những video sau mình sẽ làm chi tiết hơn về cái chiến lược đó. Và cái chiến lược đấy nó khá là dễ thôi. Các bạn thể kết hợp super trend với cái mô hình đấy là Heiken Ashi. Và đối với super trend chúng ta sẽ để cái thông số là mặc định, và chúng ta sẽ có một nguyên tắc đối với lệnh buy là như sau. Thứ nhất là giá nằm trên chỉ báo super trend, và thứ hai là cái nến Heiken Ashi nó chuyển từ màu đỏ chuyển thành màu xanh. Cái nguyên tắc hoạt động nó cũng khá là đơn giản thôi. Đấy là super trend sẽ giúp chúng ta xác định được cái xu hướng của thị trường. Còn cái nến Heiken Ashi sẽ giúp cho chúng ta tìm kiếm vào một cái điểm vào lệnh nó tương đối là đẹp. Và mình đánh giá là cái chiến lược mà kết hợp với Heiken Ashi cũng là chiến lược rất là tốt. Nó tốt ở cái việc là thứ nhất là nó đơn giản, các bạn hoàn toàn thể sử dụng ở trên điện thoại, trên máy tính. Thứ hai nó một cách nó rất là trực quan. Thay vì các bạn sử dụng đường super trend nhỏ, các bạn sử dụng Heiken Ashi nó có tác dụng rất là tốt. Và đây là những cái điều mà mình muốn chia sẻ các bạn trong video ngày hôm nay. Và nên nhớ đây mới thị trường rất là mạo hiểm. Tất cả những cái gì các bạn học được từ mình, học được từ bất cứ nơi đâu, thì rất là mong các bạn sẽ backtest, các bạn sẽ demo và các bạn sẽ kiểm chứng tất cả những cái dữ kiện đó trong cái quá trình giao dịch của các bạn thực tế. Bởi vì mỗi người sẽ có phong cách giao dịch khác nhau, cái tỷ lệ rủi ro khác nhau, cái khẩu vị về về lợi nhuận cũng như là về rủi ro nó sẽ không giống nhau. Vậy nên chúng ta cần trong thời gian để chúng ta test, chúng ta sẽ thử. Và nếu các bạn thấy những cái phương pháp của mình có điều gì cần góp ý thì các bạn cứ nhắn tin với mình hoặc là comment trong phần dưới video này. Một lần nữa, luôn cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của Em Invest, và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Xin chào.